phòng và chữa bệnh với máy sấy tóc và ngải cứu. Đây là một phương pháp chữa bệnh mới của cuộc sống hiện đại, sử dụng những vật dụng sẵn có trong gia đình nhưng dựa trên nguyên tắc chữa bệnh cổ truyền của y học phương Đông. Chuẩn bị một máy sấy tóc loại có gắn thêm phần phụ để ta đặt ngải cứu vào trong. Đây là cái phụ kiện tập trung nhiệt hay gọi là đầu thoát nhiệt hẹp. Đây là cái phụ kiện khuếch tán nhiệt hay gọi là đầu thoát nhiệt rộng. Và cái cũng không thể thiếu ở đây là ngải cứu. Để phòng và chữa bệnh bằng phương pháp này có hiệu quả, việc đầu tiên là chúng ta phải ý thức được căn bệnh mà ta đang phòng và chữa. Tiếp theo, chúng ta phải biết được sẽ tác động vào huyệt nào trên cơ thể. Và cuối cùng là chúng ta phải có được một kế hoạch điều trị càng chi tiết càng tốt. Đây là số ngải cứu tươi mà tôi đã chuẩn bị đủ cho một buổi điều trị cho một người bị thoát vị đĩa đệm. Chúng ta biết rằng nếu biết cách tác động lên huyệt thì chỉ cần chiếc máy sấy tóc này, chúng ta cũng có thể phòng và điều trị được nhiều bệnh tật rất có hiệu quả. Tuy nhiên, cùng với những nhánh ngải cứu như thế này, hiệu quả phòng và chữa bệnh của chúng ta còn được tăng lên gấp bội. Để chuẩn bị cho một buổi điều trị bệnh thông thường, chẳng hạn cho một người bị thoát vị đĩa đệm thắt lưng hôm nay của tôi đã hái khoảng chừng 15 đến 20 nhánh ngải cứu như thế này. Vậy, việc tiếp theo của chúng ta là gì? Rất đơn giản. Như đã nói ở trên, một chiếc máy sấy tóc như thế này được kèm thêm hai phụ kiện. Đây là cái đầu thoát nhiệt rộng, còn đây là cái đầu thoát nhiệt hẹp. Tùy vào mục đích điều trị và huyệt mục tiêu mà ta lựa chọn một phụ kiện thích hợp. Nếu ta sẽ kích thích lên các huyệt ở các vùng nhỏ hẹp hoặc có trường hợp cần phải kích thích ở cường độ cao thì ta nên dùng cái nhỏ này. Mặt khác, cái nhỏ này cũng phù hợp cho việc tác động lên các huyệt khác nhau với những liều ngải nhỏ khác nhau. Vâng, khi đó cái đầu thoát nhiệt hẹp này luôn luôn là thích hợp nhất. Ngược lại, khi mà vùng được tác động rộng có nhiều huyệt đích gần nhau thì lựa chọn của chúng ta sẽ là cái đầu thoát nhiệt loại khuếch tán này. Do nó có thiết diện thoát nhiệt rộng nên có thể tác động đồng thời lên nhiều huyệt gần nhau. Cách này cũng phù hợp với việc chỉ tác động lên duy nhất một khu vực rộng. Bây giờ, trước khi cho ngải cứu vào trong cái đầu thoát nhiệt rộng, tôi sẽ hướng dẫn bạn cách sử dụng cái đầu thoát nhiệt hẹp này. Để đặt ngải cứu vào trong cái đầu thoát nhiệt hẹp, ta chỉ cần khoảng 5 ngọn ngải cứu như thế này. Ta sẽ cắt nhỏ chúng và cho vào bên trong cái đầu thoát nhiệt. Lắp đầu thoát nhiệt vào chiếc máy sấy tóc một cách bình thường. Tuy nhiên, như bạn cũng nhìn thấy đây, các mảnh lá ngải cứu này rất dễ rơi ra ngoài. Ta phải tìm cách khắc phục nó với một cách nào đó đơn giản nhất. Tôi xin gợi ý bạn một cách rất đơn giản. Tôi sử dụng một chiếc vải thưa, chẳng hạn cái này, cái mà người ta gọi đó là chiếc nón bao tóc. Tôi sẽ dùng nó để bịt lên cái đầu thoát nhiệt này. Đây, chỉ đơn giản là mấy thao tác như thế này thôi. Nó không quan trọng, nhưng tôi cắt bớt nó đi để bạn dễ quan sát.
Như vậy, chiếc máy sấy tóc bây giờ đã sẵn sàng là một phương tiện chữa bệnh. Ta có thể sử dụng nó một cách thoải mái. Để bắt đầu, ta luôn luôn bắt đầu bằng số nhỏ và có thể tăng độ nóng trong quá trình trị liệu nếu thấy thực sự cần thiết. Cái đầu thoát nhiệt này, ta có thể xoay nó tùy thích, miễn là các huyệt đích được hưởng nhiều hơi nóng nhất. Ví dụ một số huyệt trên cẳng tay như thế này. Bây giờ tôi sẽ bật máy lên dùng thử. Thông thường, sau một vài phút thì hơi nóng sẽ đạt mức tối đa. Ta có thể xoay cái đầu thoát nhiệt này sao cho thấy thích hợp. Đây chỉ là minh họa để bạn hiểu cách sử dụng. Việc tác động lên huyệt gì, tác động như thế nào và tác động trong thời gian bao lâu, tôi sẽ hướng dẫn bạn chi tiết sau cho từng căn bệnh cụ thể. Bây giờ, đối với trường hợp cần sử dụng đến đầu thoát nhiệt rộng, chẳng hạn đối với người bị thoát vị đĩa đệm thắt lưng mà tôi sẽ giới thiệu kỹ trong các video tới đây, với một bề mặt cần tác động có diện tích lớn, các huyệt cần được tác động nằm sát nhau với số lượng lớn, chẳng hạn vùng lưng. Việc sử dụng cái đầu thoát nhiệt rộng này là một lựa chọn tối ưu. Ngoài ra, nó cũng rất phù hợp khi ta sử dụng một số lượng ngải cứu lớn. Ta sẽ cho tất cả số ngải cứu này vào trong cái đầu thoát nhiệt rộng này. Cái đầu thoát nhiệt rộng này không cần phải bịt vải thưa như trường hợp trên. Tôi phân bố đều ngải cứu ở trên bề mặt đáy thoát nhiệt. Rất vừa vặn. Bây giờ ta lắp nó vào cái máy sấy tóc một cách bình thường. Và ta bật máy, cũng bắt đầu từ số nhỏ. Vì cái đầu thoát nhiệt này giảm khuếch tán nên tác động lên bề mặt lớn. Nó rất thích hợp cho các loại trị liệu trên lưng, bụng, ngực và trong từng chứng bệnh cụ thể. Nó cũng được áp dụng cho một số loại massage và cho những hiệu quả rất tích cực về cả thể xác và tinh thần. Mùi của ngải cứu phát ra rất đặc trưng. Tác động của nó không chỉ thông qua các huyệt đích mà còn thông qua cả đường hô hấp nữa. Cũng như mọi liệu pháp nhập nhiệt khác, ta phải thường xuyên điều chỉnh khoảng cách để có độ nóng thích hợp. Đối với một số người, trong đó có chính bản thân tôi, và với những người sống ở những vùng có mùa đông tuyết phủ, thì câu hỏi làm thế nào để có được ngải cứu tươi suốt 4 mùa có thể là một câu hỏi khó. Tuy vậy, tôi cũng đã có được một câu trả lời cũng hết sức đơn giản, đó là tích trữ ngải cứu tươi trong tủ đông đá để dùng quanh năm. Đây là một hộp nhỏ đựng lá ngải cứu để đông đá từ mùa hè năm trước. Sau khi hái từ vườn, tôi đã rửa sạch để ráo nước rồi cho thẳng vào tủ đá. Tôi cũng nhiều lần sử dụng, cảm nhận và so sánh với ngải cứu tươi của năm nay và hoàn toàn không nhận thấy được những khác biệt gì về chất lượng. Ngược lại, tôi thích cách làm này vì nó rất tiện dụng. Khi cần sử dụng, ta lấy ngải cứu trực tiếp ra từ tủ đá, không giã đông. Lượng ngải cứu đông đá lấy ra sử dụng cũng tương đương với trường hợp ngải cứu tươi như vừa nói ở trên. Bây giờ, tôi cũng sẽ cho chúng vào trong một cái đầu thoát nhiệt, phù hợp với từng liệu pháp cụ thể. Cách làm cũng giống hệt như trên. Để tác động lên lưng chẳng hạn, tôi dùng cái đầu thoát nhiệt rộng này, và ngần này ngải cứu cũng là rất phù hợp cả về lượng và chất cho một buổi điều trị. Lắp đầu thoát nhiệt vào máy sấy tóc theo cách thông thường. Tôi bắt đầu khởi động máy ở số thấp.
Cái đầu thoát nhiệt rộng này luôn luôn thích hợp cho vùng tác động lực từ gáy, cổ, vai, lưng, hông, ngực, bụng, hai đùi, vân vân. Luôn luôn chú ý điều chỉnh khoảng cách phù hợp, vừa để cho việc chữa trị có hiệu quả, vừa không gây khó chịu, ức chế, thậm chí gây bỏng cho da. Nói tóm lại, tùy vào điều kiện và sở thích, bạn hoàn toàn có thể sử dụng ngải cứu tươi hoặc ngải cứu đông đá như thế này. Chúc bạn chuẩn bị tốt để chúng ta đi vào từng ngày chữa bệnh cụ thể sau này với những hướng dẫn chi tiết và cụ thể hơn nữa. Cảm ơn bạn đã đến với chúng tôi. Tạm biệt và hẹn gặp lại.